Đẹp. Hơi nhau mà. Đây cái nhãn thọt ạ. Chui không bao xôi. À rồi. Thế đã tới chín. Nhom nhâm tao một hết không? Nhâm tao này ai này này. Giờ tập phi ba này phải xin người mày được không? Mời nè, chào là ăn lương đôi cái đôi vợ em. Này này. Cái đã có món này. Gina man. Hơi nhau mà. Đâu đấy nhỉ?